càng thêm tức giận. Vì Tiểu Thuận đứng sau châm dầu vào lửa, nên Sam Thái đã nói những lời khó nghe với Đào Minh Tự. Tôi rất muốn được thoát khỏi anh và F4, cho nên tôi xin anh tha cho tôi, có được không? Tao sẽ trả thù cho anh tao. Đáng ghét, đánh luôn. Đúng rồi đi. Chúng ta đi. Đủ rồi. Dạy cho mày bài học nha mày. Sau này đừng láo cá nữa, cho mày chừa. Đào Minh Tự, anh có sao không vậy? Hả? Sao lại không sao chứ? Xương thịt của tôi sắp nát hết rồi. Đồ ngốc, sao anh không đánh trả? Họ chỉ có 4 người thôi. Với khả năng của anh có thể thắng họ kia mà. Cô ngốc quá. Nếu tôi mà ra tay thì tôi thua chắc rồi. Tôi sẽ không thể bảo vệ cô. Tôi đánh đại họ thì rất dễ, nhưng tôi phải nhịn. Tôi chỉ có một ý nghĩ. Tôi chỉ muốn bảo vệ cho cô. Nếu hôm nay tôi chết đi, nếu như tôi có chết đi, cô đừng có buồn và cũng đừng khóc. Đừng khóc. Đào Minh Tự, Đào Minh Tự, Đào Minh Tự, anh đừng chết. Tôi không muốn anh chết. Đào Minh Tự, anh đứng đó làm gì? Ở đó nguy hiểm lắm đó. Tôi không đứng lên được. Anh quay lại kéo tôi đứng dậy đi. Không được. Cô hãy tự đứng dậy, dùng sức của chính mình mà đứng dậy. Không phải cô ghét tôi lắm sao? Đừng có nhờ tôi nữa. Tôi ghét anh. Tôi đâu có ghét anh đâu. Đào Minh Tự, anh đừng có chết mà. Sam Thái, con tỉnh rồi hả? Tốt quá. Con làm mẹ lo lắng quá, con biết không? Mẹ à, đây là đâu vậy? Là bệnh viện đó. Người ta đưa con vào đây nè. Họ tìm thấy con và Đào Minh Tự ở trong một căn nhà kho nào đó. Đúng rồi, lúc đó Đào Minh Tự đã bất tỉnh. Xảy ra chuyện gì vậy con hả? Mẹ lo lắng quá à. Bây giờ con cảm thấy sao rồi hả? Có chỗ nào đau hay không hả con? Sam Thái, Sam Thái. Đào Minh Tự đâu? Anh ấy còn sống chứ?
Không thể nào. Đã muộn rồi. Anh Tự đã đi rồi. Đến phút cuối cùng cậu ấy vẫn không cần gọi tên cô. Thật là không thể nào tin A Tự lại có thể chết như vậy được chứ. Đào Minh Tự, sao anh lại chết? Anh chết rồi, tôi biết xin lỗi ai đây. Tuy là anh rất ngốc, tính tình lại rất nóng nảy, nhưng mà tôi không muốn anh chết. Tuy có nhiều người muốn anh chết, nhưng mà tôi... Cô ồn ào quá đi. Sao cô lại có thái độ đó với ân nhân cứu mình chứ? Đào Minh Tự, anh đừng có chết nữa. Ôi đau bụng quá. Sam Thái, thái độ của cô lúc nãy thật là hay quá. Hay lắm đó. Đáng ghét, tôi giết chết anh. Các người định mưu sát tôi hả? Xương thịt tôi sắp nát hết rồi nè, không còn đè lên người tôi nữa. Anh biểu anh gẹo tôi làm chi? Đau quá. Anh xin lỗi, cũng tại chúng tôi không tốt, đừng có giận mà. Này. Thôi tụi mình đi thôi. Nào, hai người cứ nghỉ ngơi nha. Chuyện đó cứ giao cho bọn mình hả? Thôi đi. Đi. Còn tôi đi nha. Cứ tự nhiên hả? Loại à, đợi một chút. Hả? Nếu như thiếu tụi nó thì nhớ là... Được rồi, mình biết làm gì rồi mà. Cậu nghĩ đi. Để ra coi. Bọn nó đánh mình mấy cái, đạp mấy cái, ghi hết trong này. Không ngờ lại trẻ con như vậy đó. Không ngờ cô ấy lại thù dai như vậy. Để coi. Còn Tiểu Thuận để nó cho mình. Đúng là không thể hiểu được. Nè. Nè, sao không nói chuyện? Bộ cô tưởng là mình hay lắm sao chứ? Tôi không biết tại sao lại chịu để người ta đánh bị thương như thế này. Không phải vì cứu một cô gái trong trắng như cô sao? Không biết cảm kích người ta chút nào hết à? Có phải anh cũng còn trong trắng đó sao? Cô lôi thôi quá đi. Suốt ngày chỉ biết kiếm chuyện với người ta thôi. Cô không biết an ủi người bệnh hay sao? Bởi vì... Cô sao vậy? Bởi vì tôi vừa nằm mơ. Tôi mơ thấy anh chết. Tôi rất sợ. Tôi nghĩ rằng sau khi tôi nói những lời đó với anh thì anh sẽ không cứu tôi nữa. Nhưng mà không ngờ anh lại ngu ngốc như vậy. Anh chạy tới cứu tôi, bị người ta đánh, bị người ta đạp đến thê thảm như vậy, mà lại còn gạt tôi nói anh chết rồi nữa. Tôi cứ tưởng là anh đã chết thật rồi. Xin lỗi.
Đừng khóc nữa, em đã xấu lắm rồi. Tôi đã nói với em á, cho dù em có tới địa ngục, tôi cũng sẽ tìm thấy em. Cho nên em đừng có cự kháng tôi nữa. Đồ ngốc. Cái gì mà cự kháng chứ? Phải nói là kháng cự mới đúng đó. Mỗi lần nói tiếng mình, anh đều nói sai hết à. Tôi thấy anh nên đọc sách nhiều hơn nữa đi. Cười cái gì chứ? Tôi nghĩ đến cái đầu trái thơm hồi trước của anh, chứ nó có liên quan đến chuyện anh quá ngu ngốc. Các tế bào của anh đã dài ra thành tóc. Sao vậy? Tiểu Thuận, như vậy chưa đủ hay sao? Muốn làm gì nữa đây? Sam Thái, tránh ra đi. Mày tới đây làm cái gì? Không có gì. Mày yên tâm đi, tao không làm gì cả. Chẳng lẽ mày muốn xin lỗi tao? Không phải vậy chứ. Xin lỗi à? Tao không cảm thấy có gì phải xin lỗi mày cả. Vết thương của mày so với những người ở học viện Anh Đức, họ đã bị mày đánh, thì không đáng kể là gì. Người ấy bây giờ thế nào? Anh ta đã chuyển tới học ở trường miền Nam rồi. Còn sống sao? Mày hả già rồi chứ? Rất hả dạ. Tuy là tao lợi dụng Sam Thái trả thù mày là hành động của một tiểu nhân, nhưng mà tao muốn thay mặt cho những người mà bị mày ăn hiếp, dạy cho mày một bài học. Cho dù có là tiểu nhân, tao cũng cảm thấy vui. Anh đã nói xong chưa? Bây giờ mời anh ra khỏi đây. Tôi khuyên anh sau này đừng làm những chuyện này nữa. Tôi chỉ muốn tốt cho anh thôi. Sam Thái, thật ra hôm nay tôi tới đây là muốn nói lời xin lỗi cô. Mong rằng cô tha thứ cho tôi. Bây giờ muốn nói lời xin lỗi cũng đã muộn rồi. Tốt nhất bây giờ anh mau rời khỏi đây đi. Sam Thái, nếu như cô không phải là người Đạo Minh tự thích, thì chúng ta có thể làm bạn với nhau, có thể tìm hiểu nhau. Nhưng bây giờ thì tôi thật sự nghĩ rằng mình đã hết hy vọng rồi. Sam Thái, tôi thật sự rất hối hận. Tiểu Thuận, lần này những gì anh đã làm cho tôi thấy quá thất vọng vì anh. Dù là Đạo Minh Tự có lúc cũng có sai lầm, và tôi cũng rất hiểu tâm trạng của anh. Có điều giờ đây tôi thực sự không thể tha thứ cho anh. Thằng này thật tài giỏi. Tôi vốn muốn cho nó một trận, nhưng bây giờ thì hết rồi. Thôi bỏ đi. Có lẽ sẽ có một ngày, khi thời gian xóa nhòa vết thương lòng hôm nay, có thể chúng ta sẽ lại làm bạn với nhau. Thế nào? Có thích không? Cho tôi mượn xem. Trời ơi, ghê quá. Sao lại trở thành như vậy chứ? Chúng tôi chỉ cần 10 phút thôi đã đánh chúng tơi bời như